Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, ngay khi mấy đạo nhân Hồng Sơn phái đến Thiên Ba Thành và nói ra sự thật thì Long Kiều Nam đã liền hạ lệnh trừ khử đám người Tần Mục. Trong tình thế cấp bách, Tần Mục đã thành công kết nối ý thức của mình với bức tượng ma thần bằng gỗ xuyên qua thời không vô tận để chạm đến một thế giới bao trùm bởi bóng tối. Tại đó, hắn đối mặt với Đô Thiên Ma Vương, một thực thể cổ xưa và khủng bố với 3 con mắt khổng lồ rực lửa, đứng trên tế đàn nhỏ bé giữa hư không. Tần Mục nghe thấy giọng nói âm trầm rung chuyển tâm can. Tồn tại hèn mọn, ngươi thức tỉnh ta, thức tỉnh Đô Thiên Ma Vương thống trị lãnh thổ Đô Thiên vô biên, ngươi đang kêu gọi ta đến thế giới ngươi đang ở. Nghe vậy, Tần Mục lập tức chớp lấy thời cơ, dùng giọng điệu cung kính đáp: Đô Thiên Ma Vương vĩ đại, ta khẩn cầu ngươi giáng lâm, ta hiến tế cho ngươi vạn ngàn sinh mệnh mạnh mẽ của Thiên Ba Thành. Rất nhanh, thỏa thuận được xác lập, Đô Thiên Ma Vương phấn khích gầm lên, như người mong muốn. Ngay lập tức, hắn dùng con mắt ma quái quét qua toàn bộ thành Thiên Ba, đánh dấu tất cả thần thông giả trong thành làm tế phẩm. Nghi thức bắt đầu, một cột sáng màu huyết sắc bắn thẳng lên trời cao, năng lượng từ thế giới Đô Thiên cuồn cuộn đổ vào bức tượng gỗ. Lớp vỏ gỗ nứt toác bắn tung tóe để lộ ra xác thịt đang sinh sôi nảy nở bên trong. Chỉ trong chớp mắt, bức tượng gỗ vô tri đã hóa thành một ma thần bằng xương bằng thịt cao hàng chục trượng, mang theo ý thức điên cuồng và tàn bạo của Đô Thiên Ma Vương. Ý thức khủng bố này suýt chút nữa đã nghiền nát tâm trí Tần Mục, buộc hắn phải vận hành bá thể Tam Đan Công đến cực hạn để giữ lại chút tỉnh táo cuối cùng. Đúng lúc này, mười mấy đạo nhân phái Hồng Sơn xông vào, tung ra thoái ma lệnh kết thành một tấm lưới vàng khổng lồ hòng trấn áp ma quái. Nhưng Đô Thiên Ma Vương chỉ cần mở mắt bắn ra tia chớp hủy diệt đã xé nát tấm lưới và biến toàn bộ nhóm đạo nhân thành tro bụi trong nháy mắt. Lợi dụng khoảnh khắc Đô Thiên Ma Vương bị phân tâm bởi đám đạo nhân, áp lực lên Tần Mục giảm bớt. Hắn lẩm bẩm nói, vị ma thần này tựa hồ có chút khác biệt, căn bản không nghe lời ta, thậm chí mặc kệ sinh tử của ta, quả là hung tàn đến cực điểm. Nghĩ đến đây, Tần Mục hét lớn ra lệnh rút lui. Ngay lập tức, Long Kỳ Lân hiện nguyên hình là một quái vật dài hơn 40 trượng, chở theo nhóm người Tần Mục cưỡi mây lửa hòng thoát thân. Tuy nhiên, Đô Thiên Ma Vương không dễ dàng buông tha, hắn vươn bàn tay khổng lồ giam cầm không gian, không phân biệt địch ta, Ma Vương định tóm gọn tất cả làm xương khô cho tế đàn. Vừa vung tay, hắn ta vừa gằn giọng quát, ta phải chế tạo một tế đàn ở đây, thành lập một con đường, gọi bản thể của ta đến, gọi con dân của Đô Thiên chúng ta đến đây. Trong khoảnh khắc sinh tử, Long Vương của Ngự Long, một cưỡi giao long lao tới ứng cứu, tấn công Đô Thiên Ma Vương, nhờ đó nhóm Tần Mục thoát khỏi bàn tay ma quái. Nhưng chênh lệch sức mạnh quá lớn, Đô Thiên Ma Vương dễ dàng xé rách đám giao long, đánh trọng thương Long Vương và dùng tiếng gầm chấn động trời đất, khiến quân lính trong thành vỡ trận. Chính tại khoảnh khắc ấy, Long Kỳ Lân cũng bị một tia sét từ mắt ma vương đánh trúng mông, toàn thân lảo đảo rơi xuống đất. Chỉ trong tích tắc, thành Thiên Ba sụp đổ, biến thành một địa ngục trần gian do Đô Thiên Ma Vương dùng xương cốt người mất để đắp thành tế đàn. Lúc này thì nhóm Tần Mục bị sóng xung kích từ các trận chiến thổi bay mỗi người một ngả. Tần Mục nhanh tay ôm Hồ Linh Nhi rơi xuống một khu rừng, cả hai đều bị thương nặng. Chưa kịp hồi phục thì Long Kiều Nam bất ngờ xuất hiện trên đầu một con chăn khổng lồ. Tên gia hỏa này cũng trong trạng thái thảm hại, nhưng hắn ta cứ điên cuồng truy lùng Tần Mục. Sau một hồi chơi trốn tìm, Long Kiều Nam bất ngờ lột bỏ lớp da cũ nát để lộ ra một thân thể mới hoàn hảo không tì vết nhưng lại mang hình dáng nữ nhân. Ta cười khanh khách đuổi theo Tần Mục. Vừa di chuyển, thanh âm Long Kiều Nam vừa vang lên nói, ta biết ngươi chưa có đi xa, ngươi đang thưởng thức thân thể của ta ha. Nghe một lời này, Tần Mục nín thở ẩn nấp nhưng Long Kiều Nam vẫn phát hiện ra hắn nhờ cảm ứng ánh mắt. Cứ thế, cả hai không ngừng tiêu hao sức lực chơi trò đuổi bắt. Khi hai người đồng thời lao lên không trung, một cảnh tượng kinh hoàng đập vào mắt khiến cuộc truy đuổi khựng lại. Trên bầu trời thành Thiên Ba, một lỗ hổng không gian khổng lồ đã mở ra. Đô Thiên Ma Vương đứng trên tế đàn xương trắng, giang tay đón chào quân đoàn của mình. Hắn ta phấn khích nói, đến đây đi, con dân của ta. Thế giới mới này không hoang vu như Đô Thiên, để chúng ta đạp lên bọn họ. Nương theo thanh âm đó, hàng vạn thiên ma từ thế giới Đô Thiên ồ ạt đổ xuống như mưa rào. Chúng tàn sát lẫn nhau và tàn sát sinh linh bên dưới để bồi đắp tế đàn cao thêm. Cả vùng trời bị nhuộm đen bởi ma khí và huyết nhục. Tần Mục và Long Kiều Nam từ kẻ thù không đội trời chung, giờ đây đều bị cuốn vào cơn bão thiên ma. Những con quái vật từ trên trời rơi xuống tấn công tất cả mọi người. Trước tình thế ấy, Long Kiều Nam buộc phải điều khiển con chăn khổng lồ của mình nghiền nát đám thiên ma, còn Tần Mục vừa chống đỡ, vừa nhận ra mức độ khủng khiếp của tai họa do chính mình gây ra. Nhìn cảnh tượng hỗn mang với vô số thiên ma che kín bầu trời, trán Tần Mục toát mồ hôi lạnh. Hắn lẩm bẩm lên tiếng, tổ sư nói, tai họa do mình gây ra, nếu có thể thì phải tự mình dọn dẹp, lần này ta dẹp không nổi rồi. Đến đây thì cũng hết tập 62 Mục Thần Ký. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.